Bà con mình có để ý không? Giữa lúc thị trường lúa gạo thế giới còn nhiều biến động, thì gạo Việt Nam lại đang có những bước chuyển mình rất đáng chú ý. Xuất khẩu tăng mạnh, giá bắt đầu nhích lên. Liệu đây có phải là tín hiệu cho một chu kỳ khởi sắc mới? Ngay sau đây, kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ cùng bà con phân tích chi tiết, để mình nắm bắt cơ hội tốt nhất cho vụ mùa này. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, thị trường lúa gạo ngày hôm nay đang cho thấy nhiều tín hiệu tích cực rõ rệt. Đặc biệt là ở mảng xuất khẩu khi gạo Việt Nam đang tăng trưởng mạnh mẽ. Chỉ trong 3 tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu gạo đã đạt hơn 1 tỷ USD. Trong đó riêng mặt hàng gạo ghi nhận mức tăng trưởng lên đến 74%. Một con số rất đáng chú ý trong bối cảnh kinh tế toàn cầu còn nhiều khó khăn. Sản lượng xuất khẩu vẫn duy trì trên 2,3 triệu tấn, cho thấy nguồn cung ổn định và khả năng đáp ứng thị trường rất tốt. Đồng thời việc giảm nhập khẩu gạo cũng phản ánh xu hướng doanh nghiệp ưu tiên thu mua nội địa, góp phần hỗ trợ tiêu thụ lúa cho bà con nông dân. Điểm nổi bật trong giai đoạn này chính là sự gia tăng mạnh mẽ từ thị trường Trung Quốc, khi lượng nhập khẩu gạo Việt Nam tăng hơn 2,5 lần so với cùng kỳ. Điều này cho thấy các đối tác lớn đang tận dụng cơ hội giá tốt để thu mua tích trữ, mở ra thêm đầu ra quan trọng cho ngành lúa gạo nước ta. Bên cạnh đó, Philippines vẫn giữ vai trò là thị trường chủ lực, với nhu cầu nhập khẩu tiếp tục tăng mạnh trong năm nay và cả năm sau, giúp duy trì sự ổn định cho hoạt động xuất khẩu. Dù vậy, bối cảnh thế giới vẫn còn nhiều áp lực, khi nguồn cung toàn cầu đang dư thừa, và các yếu tố địa chính trị như xung đột Trung Đông vẫn ảnh hưởng đến thị trường. Tuy nhiên, việc Việt Nam vẫn giữ được nhịp xuất khẩu ổn định, cho thấy năng lực thích ứng rất linh hoạt của doanh nghiệp trong nước. Quay trở lại thị trường nội địa, giá lúa tươi tại đồng bằng sông Cửu Long đã bắt đầu nhích tăng nhẹ. Dù mức tăng chưa lớn nhưng mang ý nghĩa rất quan trọng. Hoạt động mua bán tại các địa phương nhìn chung ổn định. Một số nơi giao dịch còn chậm do tâm lý thăm dò, nhưng mặt bằng giá vẫn được giữ vững, không xảy ra tình trạng giảm sâu như trước. Đáng chú ý, giá gạo xuất khẩu đang có xu hướng tăng trở lại, tạo lực đẩy tích cực cho thị trường trong nước, giúp nâng đỡ giá lúa và củng cố niềm tin của bà con. Dưới góc nhìn chiến lược, đây có thể xem là giai đoạn tạo nền giá, khi thị trường đang tích lũy sau một thời gian điều chỉnh, và chuẩn bị cho một xu hướng tăng rõ ràng hơn nếu lực cầu tiếp tục cải thiện. Tuy nhiên, bà con cũng cần thận trọng, bởi xu hướng tăng hiện tại vẫn mang tính thăm dò, chưa thực sự mạnh để hình thành một chu kỳ tăng dài hạn. Vì vậy, việc bán lúa nên cân nhắc linh hoạt, tùy theo thời điểm thu hoạch, giống lúa và diễn biến thực tế của thị trường trong những ngày tới. Nhìn chung, thị trường lúa gạo ngày hôm nay đang chuyển dần sang trạng thái tích cực hơn, tạo tiền đề quan trọng cho một giai đoạn khả quan trong ngắn hạn. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua lúa, gạo trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực, để bà con mình tham khảo, đi đến quyết định giá bán cho ruộng lúa của nhà mình nhé. Thị trường xuất khẩu Việt Nam. Xuất khẩu gạo tăng mạnh, là mặt hàng tăng cao nhất với cộng 74%. 3 tháng đầu năm, 2,3 triệu tấn, 1,1 tỷ USD. Riêng tháng 3, 1 triệu tấn, 516 triệu USD. Thị trường chính: Philippines khoảng 53%, Trung Quốc khoảng 15%, tăng 2,5 lần. Ghana khoảng 7,6%. Nhận định: xuất khẩu giữ đà tốt dù thị trường thế giới dư cung. Doanh nghiệp Việt linh hoạt, tăng thu mua nội địa, là cơ hội cho nông dân tiêu thụ lúa tốt hơn. Giá gạo xuất khẩu: gạo 5% tấm, 400 đến 445 USD trên tấn, tăng 30 USD. Gạo 100% tấm, 329 đến 333 USD trên tấn, tăng 13 USD. Gạo Jasmine, 435 đến 439 USD trên tấn, tăng 5 USD. Xu hướng:
Giá xuất khẩu tăng mạnh trở lại. Thị trường trong nước. Giá lúa tươi tăng nhẹ. Thị trường ít biến động. Giao dịch ổn định. Địa phương. An Giang. Giá vững. Giao dịch khá. Đồng Tháp. Nguồn nhiều. Giá ổn định. Cần Thơ. Vĩnh Long. Cà Mau. Giao dịch ổn định. Ít biến động. Gạo tại kho. Có xu hướng tăng nhẹ. Giá gạo nguyên liệu và thành phẩm. Gạo Y, ER504. 9.500 đến 9.700 đồng trên kg. Nguyên liệu Y, ER504. 8.000 đến 8.100 đồng trên kg. Tấm thơm 504. 7.600 đến 7.700 đồng trên kg. Cám. 10.500 đến 11.500 đồng trên kg. Giá lúa khu vực đồng bằng sông Cửu Long, An Giang, Kiên Giang và Tiền Giang. OM 34. 5.100 đến 5.400 đồng trên kg. OM 5451. 5.700 đến 6.000 đồng trên kg. Y, ER504. 5.000 đến 5.300 đồng trên kg. OM 18. 5.900 đến 6.100 đồng trên kg. ML202. 5.700 đến 6.000 đồng trên kg. Đài thơm 8. 5.900 đến 6.100 đồng trên kg. OM 380. 5.000 đến 5.300 đồng trên kg. Japonica. 5.700 đến 6.000 đồng trên kg. Jasmine. 5.900 đến 6.200 đồng trên kg. RVT. 5.900 đến 6.200 đồng trên kg. DS1. 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. Nếp Long An. 5.900 đến 6.100 đồng trên kg. VNR98. 5.600 đến 5.900 đồng trên kg. Hàm Châu 105. 5.800 đến 6.100 đồng trên kg. ST24. ST25 thường. 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. ST24. ST25 vuông tôm. 6.400 đến 6.700 đồng trên kg. Lúa Nhật. 6.300 đến 6.900 đồng trên kg. Nàng Hoa. 5.700 đến 6.000 đồng trên kg. Nếp 3 tháng rưỡi. 5.800 đến 6.000 đồng trên kg. Đồng Tháp, Bạc Liêu, Cà Mau, Bến Tre. Giữ nguyên tương tự. Cần Thơ, Sóc Trăng, Hậu Giang. Giữ nguyên tương tự. Trà Vinh, Vĩnh Long, Long An, Tây Ninh. Giữ nguyên tương tự. Giá gạo lẻ. Gạo Nàn Nhang. 28.000 đồng trên kg. Gạo trắng thường. 16.000 đến 17.000 đồng trên kg. Gạo thường. 12.000 đến 14.000 đồng trên kg. Gạo thơm. 17.000 đến 22.000 đồng trên kg. Gạo Jasmine. 17.000 đến 18.000 đồng trên kg. Gạo Nàng Hoa. 21.000 đồng trên kg. Gạo tẻ thường. 13.000 đến 14.000 đồng trên kg. Gạo Thái. 20.000 đến 22.000 đồng trên kg. Gạo Đài Loan. 20.000 đồng trên kg. Gạo Nhật. 22.000 đồng trên kg. Dưới góc nhìn chuyên môn, thị trường lúa gạo hiện đang bước vào giai đoạn phục hồi khá rõ nét. Hoạt động xuất khẩu không chỉ tăng về sản lượng, mà còn cải thiện về giá, cho thấy nhu cầu quốc tế đang dần quay trở lại và hấp thụ tốt nguồn cung. Trên thị trường thế giới, mặt bằng giá gạo đã có dấu hiệu nhích lên sau thời gian chịu áp lực dư cung. Đây là tín hiệu quan trọng, góp phần tạo lực đẩy tâm lý tích cực cho toàn chuỗi giá trị ngành lúa gạo. Ở thị trường trong nước, diễn biến cũng đang chuyển biến theo hướng thuận lợi hơn. Giá lúa tươi tăng nhẹ, dù mức tăng chưa lớn,
nhưng mang ý nghĩa củng cố đáy giá. Hoạt động giao dịch nhìn chung ổn định, cho thấy cung cầu đang dần cân bằng trở lại. Đáng chú ý, nhóm gạo hàng hóa, đặc biệt là gạo chất lượng cao, đã bắt đầu có xu hướng cải thiện giá. Tổng thể, thị trường đang trong giai đoạn tạo nền tích lũy. Khi các yếu tố hỗ trợ bắt đầu hội tụ, nếu đà xuất khẩu tiếp tục được duy trì và nhu cầu quốc tế không suy giảm, khả năng hình thành một xu hướng tăng rõ ràng trong thời gian tới là hoàn toàn có cơ sở. Bà con thân mến, thị trường lúc này không chỉ là câu chuyện giá cả, mà còn là cuộc đua về thông tin và thời điểm. Ai nắm bắt sớm, hiểu đúng xu hướng, sẽ có lợi thế rất lớn trong việc tối ưu lợi nhuận vụ mùa. Nếu bà con thấy bản tin hôm nay hữu ích, đừng quên đăng ký kênh Miệt Vườn Tây Nam để mỗi ngày đều cập nhật nhanh và chính xác nhất giá lúa gạo. Chúc bà con trúng mùa, trúng giá. Và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.